Crazy shit, 80.000. Con mình sao nuôi được bọn con, cứ từ từ đi, để cho con học hành thành đạt xong rồi con lấy vợ. Con gái hơn 2 trai hơn 1 đúng không? Đúng câu ca các quyết định. Oh, thank you. Này chắc chắn là cô môi giới nhiều nên là anh mới vậy đây này. Không, đây con môi giới làm gì? Đây các con ở gần đây cô cứ nói chuyện với cả cái người ở xa mình môi giới làm gì? Cây chào cụ ở dưới hông thuyền, nếu các con muốn trải nghiệm bơi thì lấy bơi cho khỏe để đi nhanh. Cái địa linh này là được mệnh danh Hạ Long trên cạn. Nó có như một tòa tháp bút để đi lên những trang sử ổn. Gần 1000 mét một cây số. Thời nhà Đinh đã làm nơi đột kích với quân nền lấp trong này để chiến thắng lời Nguyên Mông lần 2 và lần 3 nữa. Mình đi cái tour này không về qua từ đỉnh của bạn thì rất là hay ạ. Vừa nãy bọn cháu ghé qua cái đầm Tân Long ấy. Nó ở đây đỡ chụp ảnh như thịt gà lắm. Nhưng mà chỉ cái sợ chứ nếu mà mình về tối ấy, được đâu không? Không. Không biết nó đeo gì đâu. Camera ấy. Nó điện từ cô đeo đây này. Và biết cái số giờ này đi từ mấy giờ qua đi đến không mang con bổ những cô nhìn đường trên bè nó tất cả bố là lo là bà là vui luôn. Mới chảy xuống quên để tạo tụ biết nhưng mà các bạn ấy là khi đi làm với nhau ấy các bạn ấy bạn thì đi làm may hoặc làm ở chỗ ăn búa ấy. Chuyên mô lên các cô đông, tôi phải đến chục bạn, hơn chục bạn. Các cháu làm trên Hà Nội đã không làm nữa. Đến là Ninh Bình. Năm nay
thường thường những ngày chủ nhật hay những cái ngày nào nước chảy đá mòn như này thì lâu ngày nó biết sao cái trở thành những từ thành lũ ấy. Đấy, thì lúc đầu cái con này ra cái mũi đẹp như này. Good morning. Hello, Mr. Goat. This is awesome. Oh, little baby, little baby. All right, everybody, where are we going? You guys rock. Meh. Wait, Eric, smile. All right, let's go in here. Good job. Bye, Mr. Goat. Dường đi bát bạc đèn tiên cả chi bản tư tình của